Và cái điều đó cho phép chúng ta được kêu lên như là Thánh Phaolô đã viết. Ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit en moi. Không phải là tôi đang sống mà chính là Chúa Kitô sống ở trong tôi. Telle sera chez tous l'unique espérance et l'unique pensée. Đó là hy vọng độc nhất và cái ý nghĩa độc nhất của Ngài. Tel sera aussi le seul exercice, vivre intérieurement de la vie du Christ. Đó cũng là một sự thực tập duy nhất, sống như là Chúa Kitô sống. Et la manifester en acte dans notre corps mortel. Và bộc lộ ra bên ngoài, ra hành động bởi do những cái thân thể của chúng ta. Vous comprenez pourquoi Jean-Jacques Ollier insiste tellement sur la vie intérieure, sur l'intériorité, sur le silence intérieur et sur l'esprit d'oraison. Các bạn hiểu như vậy, vì sao mà cha Olivier đã nhấn mạnh nhiều đến cái đời sống nội tâm, cái sự sống ở bên trong, sự sống theo Chúa Thánh Thần. Et il dit, les prêtres ont reçu l'onction royale, mais ce sont des rois qui ne commandent pas avec éclat. Các linh mục đã sức giàu vương chúa, nhưng mà không phải là sức giàu để mà cai trị. Des rois qui ne gouvernent pas avec éclat. Các ngài này các là vua, nhưng mà không phải là vua thống trị. Voyez, ce désir de la sainteté des prêtres est très fort chez Jean-Jacques Ollier. Nhưng các bạn thấy cái sự ước muốn trở nên thánh là rất mạnh mẽ nơi cha Ollier. Une sainteté qui consiste à s'abandonner totalement à l'Esprit Saint. Sự thánh thiện nhằm cái chỗ là phó thác hoàn toàn cho Chúa Thánh Thần. Mais pour se mettre au service des gens auxquels on est envoyé, để có thể đặt mình vào việc phục vụ những người mà mình đã được sai đến với họ. pour se mettre au service des pauvres, để mà phục vụ những người nghèo khó. D'où l'importance, comme je vous le disais, qu'il donne à la vie intérieure et à l'oraison et au silence intérieur. L'esprit d'oraison est chez lui quelque chose de fondamental. Các bạn thấy như vậy là Ngài đã đặt cái tầm quan trọng cho cái tinh thần nội tâm, cho cái sự nguyện gẫm cầu nguyện bên trong, phó thác cho Chúa Nhất Thần. Vous avez appris sûrement le mouvement de l'oraison chez Jean-Jacques Ollier, ce qu'on appelle sa méthode d'oraison, mais qui n'est pas vraiment une méthode, mais qui est un mouvement, le mouvement de l'oraison en nous. Các bạn đã nghe nói về cái trào lưu, cái sự dao động ở trong cái nguyện gẫm, cái phương pháp nguyện gẫm của Olivier, mà thật sự nó không phải là phương pháp, nhưng mà nó là một cái trào lưu, một cái phong trào đi thế này. Un mouvement qui se déroule en 3 temps. Một cái trào lưu nó đi như là chia ra làm 3 đợt. Avoir Jésus devant les yeux, comme il dit, avoir Jésus dans le cœur et avoir Jésus dans les mains. Có Chúa Giêsu ở trước mắt của mình, có Chúa Giêsu ở trong lòng của mình và có Chúa Giêsu ở trên tay của mình. Avoir Jésus devant les yeux, c'est-à-dire regarder Jésus, le contempler, lui, n'est-ce pas, dans le désir de s'identifier de plus en plus à lui. Có Chúa Giêsu ở trước mắt của mình, nghĩa là chiêm ngưỡng nhìn Chúa, chiêm ngưỡng Chúa và ước ao trở nên giống như Chúa.
Le regarder pas comme on regarde un spectacle, pas comme on regarde quelque chose d'extérieur qui serait beau à voir. Nhìn Chúa không phải là nhìn như là một cái cảnh vật, như là cái gì đẹp để mà nhìn. Mais le regarder comme quelqu'un qui nous attire Nhưng mà de l'intérieur. nhìn Ngài nhìn Chúa như là đấng đang là muốn thu hút mình đến với Chúa. Le laisser venir vers nous en quelque sorte. Để cho Ngài đến gần tới mình. Le laisser se rapprocher de nous. Để cho Ngài gần gũi với mình hơn nữa. Jusqu'à ce qu'il entre en nous et qu'il soit dans notre cœur. Deuxième temps du mouvement de l'oraison chez Jean-Jacques Ollier. Cho đến khi nào mà Ngài đến trong chúng ta, Ngài ở trong chúng ta, bắt đầu cái phong trào thứ hai của cách cầu nguyện của cha Ollier. Peu à peu, Jésus s'intériorise en nous, il nous devient intérieur et nous entrons avec lui dans une communion de plus en plus profonde. Dần dần Chúa Giêsu ngự trong chúng ta, Chúa Giêsu sống ở trong chúng ta và chúng ta sống với Ngài. Cái sự kết hợp nó càng ngày càng chặt chẽ hơn. Et nous nous mettons à l'aimer beaucoup. Và chúng ta yêu mến người càng ngày càng nhiều hơn. Avoir Jésus devant les yeux, avoir Jésus dans le cœur, et quand nous l'avons bien intériorisé, alors son esprit nous transforme peu à peu. Có Chúa Giêsu ở trước mắt, có Chúa ở trong lòng, kết hợp với Chúa càng ngày càng chặt chẽ hơn, và như vậy thì Chúa Thánh Thần sẽ biến đổi chúng ta dần dần. Nous devenons Jésus en quelque sorte. Và chúng ta sẽ dần trở nên Chúa Giêsu cách nào đó. Même nous le devenons réellement et nous pouvons dire avec Saint Paul, ce n'est plus moi qui vis, c'est le Christ qui vit en moi. Rồi đến một cái lúc mà chúng ta trở nên Chúa một cách rất mạnh mẽ, thì chúng ta cũng kêu lên như Thánh Phaolô rằng không phải là tôi nữa mà là Chúa Kitô sống trong tôi. Et alors le troisième temps, c'est avoir Jésus dans les mains. Parce que quand nous sommes transformés ainsi par Jésus, quand nous sommes devenus Jésus lui-même, nous agissons comme lui. Cái thời thứ ba là cái thời mà Chúa Giêsu ở trên tay, nghĩa là khi đấy chúng ta không còn phải là chúng ta nữa, mà chúng ta hành động như là chính Chúa Giêsu hành động. Vous pouvez vivre cela avec toutes les scènes de l'Évangile. Các bạn có thể sống ba cái thời đó với tất cả mọi đoạn phúc âm của Chúa. Quand vous faites votre oraison le matin, vous pouvez regarder Jésus dans une scène évangélique. Khi các bạn nghe phúc âm buổi sáng chẳng hạn, các bạn có thể chiêm ngưỡng Chúa Giêsu như vậy. Vous pouvez le laisser peu à peu se rapprocher de vous, vous pouvez l'aimer, vous pouvez le contempler, vous pouvez communier avec lui, vous pouvez communier à son désir apostolique. Các bạn có thể nhìn chiêm ngưỡng Chúa, nhìn ngắm Chúa và để cho Chúa dần đến ở trong mình, để cho Chúa biến đổi mình, để cho Chúa làm cho mình trở nên cũng là thừa sai như Chúa với Chúa. Et peu à peu vous deviendrez ainsi des apôtres à l'image de Jésus, des pasteurs à l'image de Jésus. Dần các bạn thấy như vậy, các tông đồ cũng thế, các ngài đã sống với Chúa và các ngài đã trở nên thừa sai của Chúa. C'est l'un des chemins que Jean-Jacques Ollier nous propose pour que nous devenions des saints. Chính là đây là cái con đường mà cha Ollier đã đề nghị với chúng ta để chúng ta trở nên thánh. Cela, c'est l'écoute de la parole. Jean-Jacques Ollier, dans la chapelle du séminaire Saint-Sulpice qu'il avait fondé,
côté de l'église, Saint-Sulpice, il avait mis la Bible à côté du tabernacle. Đấy, thì điều đó kêu gọi chúng ta phải lắng nghe lời Chúa. Vì thế mà ở trong cái nhà thờ nhà nguyện của chủ viện cha Olivier đã đặt kinh thánh ở bên cạnh nhà tạm. Parce que pour lui, la Bible et l'Eucharistie étaient déjà les deux nourritures qui nous étaient offertes pour assimiler Jésus, pour nous laisser transformer en lui. Đấy, bởi vì đối với cha Olivier thì kinh thánh và thánh thể là hai của ăn giúp chúng ta chiêm ngưỡng Chúa, đến gần Chúa để Chúa đến gần mình và Chúa biến đổi mình. Si la parole avait une grande importance pour lui, l'Eucharistie était aussi au cœur de son existence. Nếu đối với Ngài, nếu kinh thánh đã là rất quan trọng thì thánh thể lại còn quan trọng hơn nữa là chính ở trong lòng của cuộc sống của Ngài. Il accordait beaucoup d'importance à la liturgie eucharistique et à la beauté de la liturgie eucharistique. Ngài đặt tầm quan trọng rất lớn trong việc cử hành thánh thể và cử hành thánh thể một cách đẹp đẽ. Mais ce n'était pas par une sorte d'esthétisme Không phải là cái đẹp của cái nghệ thuật đời. pour lui. Lorsque on reçoit l'Eucharistie à la communion, lorsqu'on mange l'Eucharistie, le pain eucharistique, Khi chúng ta đối với Ngài, khi chúng ta rước lễ, khi chúng ta ăn Chúa, on devient en quelque sorte ce que l'on mange. On devient l'Eucharistie. Le prêtre qui reçoit l'Eucharistie, qui communie à l'Eucharistie, devient l'Eucharistie pour les autres. chúng ta trở nên thánh thể, chúng ta trở nên Chúa Kitô cho những người khác. Et nous devenons d'une certaine manière nourriture pour les autres. Nous aussi, nous donnons notre vie comme le Christ. Như Chúa Kitô, chúng ta trở nên một cách nào đó là của ăn cho những người khác, của ăn cho mọi người mà chúng ta phục vụ. Ainsi, pour lui, le prêtre est quelqu'un qui, ayant reçu le Christ qui donne sa vie, à son tour, donne sa propre vie pour les gens. Như vậy, đối với cha Olivier thì linh mục là cái người đón nhận Chúa Giêsu ban bản thân mình cho Ngài, và như vậy theo Chúa Giêsu, Ngài cũng ban thân mình cho những người khác. Plus tard, au XIXe siècle, un saint prêtre de France, le père Chevrier, fondateur du Prado, dira que le prêtre doit être un homme mangé. Đấy, ở thế kỷ thứ 20 thì có một cha Chevrier của người Pháp là Ngài nói rằng linh mục là cái người được ăn hay bị ăn. Et cela veut dire pour lui que le prêtre doit être donné en nourriture, doit se donner lui-même en nourriture aux gens. Như vậy tức là linh mục phải là cái người trở nên của ăn cho những người khác, tự mình làm cho mình được trở nên của ăn cho những người khác. Comme le Christ a donné sa vie. Như là chính Chúa Kitô đã ban sự sống của mình cho người khác. Et au début du XXe siècle, le père Dufoucault dira exactement la même chose. Đầu thế kỷ thứ 20, cha Charles Foucault nói hoàn toàn như vậy. Mais plusieurs siècles auparavant, Jean-Jacques Ollier avait déjà dit cela. Nhiều thế kỷ trước thì cha Ollier đã nói những cái điều như vậy. Enfin, le dernier point sur lequel je voudrais insister, c'est que pour Jean-Jacques Ollier, on est toujours prêtre ensemble.
Điều cuối cùng mà tôi muốn nói với các bạn là đối với cha Olivier là chúng ta luôn luôn là linh mục với nhau. Jean-Jacques Ollier avait un grand souci de l'Église, de chacun des membres, mais chacun des membres ajusté aux autres. Là cha Olivier luôn luôn để ý đến giáo hội, để ý đến mỗi thành phần của giáo hội, mà mỗi thành phần đó luôn luôn phải tìm cách để mà hợp nhất với những người khác. Il avait aussi un grand souci de chacun des prêtres, để ý đến mỗi linh mục, mais aussi un grand souci de ce qu'on appelle aujourd'hui le presbytérium. Ngài để ý đến tất cả các linh mục, cái cộng đoàn mà bây giờ chúng ta gọi là cộng đoàn linh mục. Le presbytérium réuni autour de l'évêque et vivant un projet commun et mettant en œuvre un projet commun décidé par l'évêque mais avec les prêtres. Cái cộng đoàn linh mục chung quanh Đức Giám mục cùng với Đức Giám mục làm theo các cái dự tính để mà phục vụ giáo mục. À la paroisse Saint-Sulpice, les prêtres, qui étaient à l'époque très nombreux, se réunissaient régulièrement et partageaient sur leur ministère, exposaient les cas qu'ils avaient rencontrés et recevaient des autres un éclairage. Ở nhà xứ Xuân Bích ngày xưa thời cha Olivier, các linh mục họp nhau thường xuyên hàng tuần để chia sẻ với nhau những công việc mình đã làm để làm sao để phục vụ được nhiều hơn nữa. Chacun des prêtres, bien sûr, avait son ministère, le quartier dont il était chargé. Mỗi linh mục, dĩ nhiên là mỗi linh mục có một sứ vụ đặc biệt, có một xóm đặc biệt được trao phó cho mình. Mais il ne restait jamais tout seul. Il était lié aux autres et partageait avec les autres son ministère. Nhưng mà linh mục không có súng lẻ loi đơn độc một mình với cái xóm của mình, nhưng mà các ngài liên hệ với các linh mục khác, làm việc cho những cái xóm khác. Ceux d'entre vous qui ont déjà étudié le décret du Concile Vatican II, ministère et vie des prêtres, peuvent se rendre compte que beaucoup des choses que j'ai dites sont déjà présentes chez Jean-Jacques Ollier et on les retrouvera au Concile Vatican II. Một số các bạn đã học công đồng Vatican thứ hai, cái sắc lệnh về linh mục và đời sống của linh mục, cô gọi là linh mục, thì các bạn đã thấy được một phần lớn về cái điều mà tôi vừa nói với các bạn. Voilà. Je vais terminer pour laisser place à des questions. Nous avons encore quelques minutes, une bonne dizaine de minutes. Bây giờ tôi xin ngừng, thì bây giờ nhường lại cho các bạn ai có muốn đặt câu hỏi thì chúng ta còn hơn 10 phút nữa. Que ce soit des questions sur ce que je vous ai dit, ou peut-être d'autres questions que vous auriez sur Jean-Jacques Ollier ou sur le ministère des prêtres. J'essaierai d'y répondre à la mesure du possible. Không phải là có thể là những câu hỏi bắt đầu từ những cái điều mà tôi vừa nói, hay là về cha Olivier, hay là về đời sống linh mục, tôi sẽ cố gắng trả lời như là có thể được. Câu hỏi, question.